Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Ngay tận thế lạnh giá đột ngột ập đến. Nhiệt độ giảm đột ngột xuống âm 60 độ. Cơn lạnh đột ngột khiến mọi người đều không kịp chuẩn bị. Tôi nhìn lên bầu trời xám xịt, mở điện thoại xem dự báo thời tiết những ngày tới. Dự báo thời tiết cho biết, từ hôm nay sẽ có tuyết rơi liên tục và nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm mạnh. Tôi cầm theo áo khoác, tiếp tục bước đi đến công ty. Công ty không xa nhà tôi lắm, chỉ mất khoảng 15 phút. Đến chiều, thời tiết càng lạnh hơn. Tuyết bắt đầu rơi. Ngồi ở bàn làm việc, tôi nhìn ra ngoài trời tuyết rơi. Không hiểu sao, trong lòng tôi luôn có một cảm giác không lành. Sau giờ làm, tôi liều mình đi ra ngoài tuyết vào một siêu thị lớn gần nhà, mua đầy một giỏ hàng. Còn đi cửa hàng đồ ngoài trời mua một ít đồ giữ ấm. Có áo chống lạnh, mền điện, máy sưởi nhỏ, tấm pin năng lượng mặt trời. Về nhà, tôi vội vã dọn dẹp đồ mua về một chút. Còn kiểm tra lại đồ ăn còn dư trong nhà. Có rau củ, hoa quả và mấy thứ còn lại cũng khá nhiều, cộng với đồ tôi mới mua. Hiện tại nhà tôi có 2 bao gạo 20 kg, 3 bao bột mì 10 kg và 2 thùng dầu ăn. Rau củ, thịt, lấp đầy tủ lạnh. Dù tôi không ra ngoài trong 1-2 tháng, nhưng thứ này cũng đủ cho tôi ăn. Thời gian trôi qua nhanh, hôm nay đã là ngày thứ 7, ngoài trời vẫn đang tuyết rơi. Lúc này, ngày càng nhiều người cảm thấy lo lắng. Họ đổ xô đến siêu thị, mua sắm điên cuồng. May là chính quyền vẫn đang tích cực dọn tuyết. Mọi người vẫn chưa ngừng làm việc. Tính đến hôm nay, tuyết đã rơi liên tục 1 tuần. Dù không lớn nhưng vẫn không có dấu hiệu ngừng. Lúc này nhiệt độ ngoài trời đã xuống còn âm 30 độ. Và chính quyền cũng đã phát thông báo các trường học sẽ đóng cửa hoàn toàn, các ngành nghề, ngoại trừ những ngành duy trì sinh hoạt. Các nhân viên khác cố gắng không ra ngoài, và công ty cũng đã phát thông báo từ ngày mai sẽ làm việc tại nhà. Và công ty còn phát cho mỗi nhân viên một bao gạo 20 kg, 10 kg gạo nếp, 10 kg bột mì và một thùng dầu ăn 5 lít. Vì đồ quá nặng, tôi thật sự không thể mang nổi, hơn nữa bây giờ không thể bắt taxi. Vì vậy, lãnh đạo công ty đã nhờ Triển Phi, người đi cùng đường, giúp tôi mang về. Chúng tôi lái xe nhanh chóng đến dưới khu chung cư. Tôi đi ấn thang máy, Triển Phi giúp tôi mang đồ vào. Lúc này, vợ chồng ở tầng 16 chán nản bước vào thang máy. Họ nhìn thấy đống đồ trong thang máy. Ngay lập tức mắt họ sáng lên, chị họ vội vàng chào tôi. Chị Tiểu Miêu à, cậu thật là may mắn, mua được nhiều đồ như vậy. Chúng tôi, vợ chồng tôi, đã đi siêu thị một lần, nhưng không thể chen vào. Giờ thì không còn gì, tay đã trống rỗng. Chồng cô ấy tên là Triệu, là người bị vợ quản lý, anh ấy cũng phụ họa thêm bên cạnh. Tôi chưa bao giờ thấy siêu thị đông đúc như vậy. Tội nghiệp, nhà tôi có 3 đứa trẻ. Nếu không mua được đồ ăn thì sao đây? Ngay lập tức tôi hiểu họ có ý gì. Chưa kịp để họ nói tiếp, tôi đứng chắn trước đống đồ và nói, anh Triệu, chị dâu, đây là đồ công ty phát cho tôi. Nhà tôi cũng không còn nhiều đồ nữa. Những ngày tới tôi sẽ phải sống bằng mấy thứ này. Nghe vậy, gương mặt của vợ chồng họ lập tức sa sút. Vì vậy, họ không nói thêm gì nữa. Triển Phi đứng bên cạnh và nói, chị Tiểu Miêu, tối nay tôi sẽ đi siêu thị thử xem có thể mua thêm chút đồ không. Chúng ta cần tích trữ thêm một ít đồ ăn. Tôi hiểu ý của Triển Phi. Anh ấy đang giúp tôi tạo cho những người hàng xóm một ấn tượng rằng tôi không phải là người duy nhất trong tình trạng này. Thang máy rất nhanh đã đến tầng nhà tôi. Sau khi Triển Phi đưa tôi về nhà, tôi pha cho anh ấy một cốc trà nóng. Tôi cảm thấy rất ái ngại và nói, Triển Phi, xin lỗi, đã làm phiền anh lâu như vậy. Cảm ơn anh rất nhiều hôm nay. Vừa nói xong, Triển Phi chuẩn bị rời đi, nhưng khi anh ấy đến gần cửa sổ, anh ấy bất giác nhíu mày. Thấy vậy, tôi cũng đi đến gần cửa sổ. Bên ngoài, tuyết rơi càng lúc càng lớn. Tuyết rơi như những cánh bông lớn, trắng xóa. Chúng tôi chẳng ai ngờ rằng, chỉ trong chốc lát, tuyết lại rơi dày đến vậy. Triển Phi không dám trì hoãn nữa, anh ấy chào tôi rồi vội vàng rời đi. Sau khi anh ấy đi, tôi quay lại cửa sổ, mở điện thoại xem nhiệt độ hiện tại. Nhiệt độ ngoài trời là trừ 40 độ C, còn nhiệt độ trong nhà chỉ có 10 độ C. Ngay lúc này, bỗng nhiên có tiếng bùng vang lên từ ngoài cửa sổ. Ở ngoài đường, có một vụ tai nạn giao thông. Ngay sau đó là những tiếng bùng, bùng, bùng. Nhiều xe liên tiếp đâm vào nhau. Tôi cầm ống nhòm để quan sát kỹ. Không ngờ chiếc xe của Triển Phi cũng nằm trong số các xe gặp tai nạn. Hiện trạng, tôi gọi điện cho Triển Phi và hỏi, anh không sao chứ? Anh ấy cầm điện thoại bước ra khỏi xe, người run rẩy vì lạnh, nhưng vẫn trả lời, tôi không sao. Nhiệt độ ngoài trời thấp như vậy, và lại xảy ra tai nạn, mọi người đều đang chờ cảnh sát tới giải quyết.
Nhưng đã gần 1 tiếng trôi qua, vẫn không thấy ai đến. Lúc này, có người không chịu nổi cái lạnh nữa. Những chiếc xe hư hỏng nhẹ đã trực tiếp lái xe bỏ đi. Vì nếu không rời đi, cơn bão tuyết này sẽ nhanh chóng che khuất tất cả. Lúc đó ai cũng không thể đi đâu. Lúc này, tôi mở tin tức thời sự, nhìn thấy những kệ hàng trong siêu thị trống rỗng. Hàng hóa trong siêu thị gần như đã bị mua sạch. Những người không mua được đồ đều mặt đầy. Đi về nhà trong tuyệt vọng và lúc này không thể gọi taxi nữa. Các phương tiện công cộng, trừ tàu điện ngầm, đều đã ngừng hoạt động. Và tàu điện ngầm thì cũng đầy ắp người, không thể chen vào được. Triển Phi không có ai quen ở gần đây và cũng không thể về nhà. Anh ấy quyết định đi bộ 1 cây số đến siêu thị để tránh lạnh. Thấy Triển Phi đứng trên đường phố lạnh giá, tôi liền gọi điện thoại cho anh ấy, hỏi: Triển Phi, anh có muốn tạm thời đến nhà tôi không? Chờ một lát, khi tàu điện ngầm có thể đi được thì lại về. Triển Phi do dự một chút rồi nói: được, làm phiền rồi. Không lâu sau, chuông cửa nhà tôi vang lên. Tôi nhìn qua camera và thấy là Triển Phi, vậy nên tôi mở cửa. Lúc này Triển Phi đã bị đông đến nỗi mặt anh ấy tím tái. Vóc dáng mạnh mẽ, tôi đỡ anh ấy ngồi xuống ghế sofa để anh ấy nghỉ ngơi, lấy một túi nước ấm cho anh ấy. Sau đó đưa cho anh ấy một cốc nước sôi nóng hổi. Uống chút nước nóng đi. Sau đó tôi ngồi trên một chiếc ghế sofa gần anh ấy. Nhìn anh ấy với đầy sự lo lắng, có thể tình hình nghiêm trọng hơn tôi tưởng. Khi nghe thấy lời tôi, Triển Phi nhìn ra ngoài cửa sổ, tuyết vẫn đang rơi, tuyết lớn như lông ngỗng. Trong mắt anh ấy đầy vẻ bối rối, hy vọng tuyết sẽ sớm tạnh. Nghe thấy lời anh ấy, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, liệu chúng ta có thể vượt qua được không? Tôi và Triển Phi nhìn ra ngoài cửa sổ, chờ đợi hơn 1 tiếng, tuyết vẫn không có dấu hiệu ngừng rơi. Nếu tiếp tục như vậy vào ban đêm, ngày mai có thể cả tầng 1 sẽ bị ngập nước. Tôi vừa nhìn ra ngoài cửa sổ, vừa theo dõi tin tức thời sự mọi lúc. Lúc này tình hình bên ngoài đã trở nên rất tồi tệ. Ga tàu điện ngầm đã bị ngập tuyết. Nhiều điểm ga bị hỏng. Tàu điện ngầm bị tạm ngừng hoạt động. Đọc đến đây tôi bỗng nhớ ra mình quên mất điều gì. Vì vậy tôi vội vàng kiểm tra xem có bị cắt nước không. Khi tôi vào bếp, mở vòi nước thì phát hiện là không bị cắt nước. Vội vã lấy các vật dụng có thể dùng trong bếp. Nhanh chóng lấy nước. Triển Phi nhìn thấy hành động của tôi, cũng vào 2 nhà vệ sinh tìm tất cả các vật dụng có thể chứa nước, cùng nhau lấy nước. Chúng tôi đều hiểu việc cắt nước chỉ là vấn đề thời gian. Hiện tại nhà tôi có 4 thùng nước 19 lít, 60 chai nước khoảng 500ml, còn có 10 thùng nước nhỏ 5 lít. Hiện tại, nước uống vẫn làm tôi cảm thấy yên tâm. Nhưng tôi lo sợ rằng sau khi mất nước, tiếp theo sẽ là mất điện, mất canxi. Không biết từ khi nào thời gian trôi qua nhanh chóng đến đêm khuya. Tôi đã sắp xếp cho Triển Phi ở phòng ngủ phụ, rồi đi vào phòng ngủ chính ngủ. Tôi nằm trên giường và nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Nhưng không lâu sau, xung quanh trở nên lạnh hơn. Cuối cùng, tôi không chịu được nữa và bị thức dậy vì lạnh. Tôi cuốn chặt chăn quanh mình. Mở điện thoại kiểm tra nhiệt độ. Nhiệt độ ngoài trời đã xuống đến trừ 60 độ. Xem nhiệt độ trong nhà, lúc này đã xuống dưới 0. Nhìn thấy nhiệt độ, tôi lập tức tỉnh lại. Tôi biết rằng hệ thống sưởi đã bị tắt. Tôi run rẩy xuống giường, lấy một chiếc chăn điện từ trong tủ quần áo. Nhưng nghĩ đến Triển Phi bên cạnh, anh ấy chắc hẳn cũng bị đông cứng rồi. Vì vậy tôi cầm chăn điện và gõ cửa phòng bên. Nhưng gõ một hồi lâu không có ai trả lời. Lòng tôi lập tức có dự cảm không hay. Vì vậy tôi đẩy cửa vào, đi đến bên giường và phát hiện Triển Phi vẫn không động đậy. Tôi lay anh ấy: Triển Phi, tỉnh lại đi. Tôi mang chăn điện đến cho anh rồi. Nhưng anh ấy vẫn không có phản ứng gì. Tôi nghĩ không ổn, dùng tay chạm vào trán anh, phát hiện nóng ran. Tôi tiếp tục gọi anh, thậm chí tôi phải mạnh tay bóp huyệt nhân trung vào cổ anh. Cuối cùng anh ấy có dấu hiệu tỉnh lại trong sự mơ màng. Tôi vội vàng lấy thuốc hạ sốt để cho anh ấy uống. Nhân lúc anh tỉnh lại, tôi phủ chăn điện lên cho anh. Sau đó lấy thêm một chiếc chăn dày, đặt lên trên chăn cũ của anh. Làm xong tôi bảo anh nằm xuống nghỉ ngơi. Không lâu sau anh lại ngủ tiếp. Quay lại phòng, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, mở điện thoại kiểm tra nhiệt độ hiện tại. Lúc này nhiệt độ ngoài trời đã xuống đến trừ 68 độ. Không ngờ chỉ trong một thời gian ngắn, nhiệt độ đã giảm tới 8 độ. Lúc này chỉ mới là hơn 4 giờ sáng. Tôi mở WeChat và vào nhóm chủ sở hữu. Trong đó có một tin nhắn từ nhà của Cừu Cừu làm tôi mở to mắt. Rất nhiều người bị lạnh thức dậy. Họ liên tục chất vấn ban quản lý vì sao không có sưởi. Lúc này ban quản lý cũng đã phản hồi. Vì nhiệt độ quá thấp, hệ thống sưởi gặp sự cố nghiêm trọng, chỉ có thể tạm ngừng, hiện đang sửa chữa. Tôi nằm trên giường, cuốn chặt chăn. Nhìn tin nhắn trong nhóm, tôi không còn buồn ngủ nữa. Lúc này tin nhắn trong nhóm liên tục xuất hiện. Tôi lướt qua tin nhắn trong nhóm. Ban đầu mọi người than phiền vì mất sưởi.
Sau đó dần dần có người trong nhóm cầu cứu. Nói rằng trong nhà có người bị cảm lạnh nặng, gọi cứu thương nhưng không thể gọi xe. Có người cầu cứu hàng xóm, mong mượn một ít chăn ấm, quần áo dày hoặc thuốc hạ sốt. Hiện tại, rất nhiều người bị đột ngột cơn lạnh này làm cho bất ngờ, không kịp chuẩn bị. Vào lúc hơn 6 giờ sáng, cửa phòng tôi bị gõ. Tôi run rẩy thức dậy, mở cửa, thấy Triển Phi. Anh tỉnh rồi à? Triển Phi gật đầu. Chúng tôi đi ra phòng khách. Triển Phi lấy điện thoại ra kiểm tra nhiệt độ hiện tại. Ngoài trời trừ 78 độ, trong nhà trừ 22 độ. Chúng ta không thể tiếp tục như thế này được. Dù có mặc đồ dày đi chăng nữa, nhiệt độ này sẽ giết người. Chúng ta phải nghĩ cách giữ ấm. Triển Phi nói ngay. Tôi gật đầu. Nói với anh ấy, hiện tại, ở đây tôi chỉ có máy sưởi nhỏ và 2 chiếc chăn điện. Nhưng công dụng của chúng rất hạn chế. Dù sao nhiệt độ cũng sẽ tiếp tục giảm xuống. Còn nước và thức ăn thì vẫn còn nhiều. Ít nhất là đủ để chúng ta sống sót 2 tháng. Tôi đã kiểm tra lúc nãy, bây giờ đã bị cắt nước rồi. Tôi không giấu giếm gì cả. Để Triển Phi cảm thấy mình được tin tưởng. Lòng tôi ngay lập tức ấm áp hơn. Chúng ta có thể chế tạo một cái lò sưởi đơn giản, chặt đồ đạc ra để đốt. Chắc là có thể dùng được một thời gian. Triển Phi đề nghị. Lò sưởi, anh có biết làm không? Tôi hỏi. Triển Phi gật đầu. Tôi có thể tháo mặt ngoài điều hòa hoặc tủ lạnh. Để chế tạo một cái lò sưởi đơn giản, khi có lò sưởi, chúng ta không chỉ có thể sưởi ấm, mà còn có thể nấu ăn, đun nước. Nghe Triển Phi nói vậy, tôi gật đầu. Sau đó, tôi và Triển Phi ăn một ít bánh quy làm bữa sáng. Sau đó bắt đầu chuẩn bị làm lò sưởi. Vậy là Triển Phi làm phần chính, còn tôi giúp đỡ anh ấy. Cả ngày bận rộn. Đến chiều, cái lò sưởi đơn giản đã hoàn thành. Cái lò này có hình tròn, làm bằng đồng. Phía trên lò có một ống khói nhỏ. Chúng tôi đặt lò sưởi ở phòng ngủ phụ, rồi đưa ống khói qua lỗ của điều hòa trong phòng ngủ phụ, dùng băng dính để che lại. Cuối cùng, chúng tôi mang một chiếc giường đơn giản, để tôi và Triển Phi mỗi người ngủ một giường. Chia ra ngủ, mọi việc xong xuôi. Tôi nằm xuống giường, Triển Phi thì cho củi vào lò sưởi. Căn phòng dần dần ấm lên. Vào lúc 9 giờ tối, lúc này nhiệt độ ngoài trời đã giảm xuống trừ 83 độ. Nhiệt độ trong nhà là trừ 22 độ. Tuyết vẫn đang rơi. Nhiệt độ chắc chắn sẽ còn giảm nữa. Lúc này, liên lạc vẫn chưa bị gián đoạn. Trong suốt ngày hôm nay, điện thoại vẫn liên tục réo. Tôi cầm điện thoại lên, chỉ lướt qua một chút, liền thấy vài tin nhắn về những người đã chết. Đây mới chỉ là ngày thứ 8 của thảm họa. Không biết có bao nhiêu người đã bị chết vì lạnh. Và trong tương lai, vận mệnh của mọi người sẽ ra sao? Tôi nằm trên giường, còn Triển Phi nằm trên chiếc giường đơn giản. Lúc này đã là 10 giờ 30 phút tối. Nhiệt độ ngoài trời đã giảm xuống trừ 85 độ. Nhiệt độ trong nhà là trừ 16 độ. May mắn là tuyết ngoài trời cuối cùng đã giảm nhỏ. Tuyết lớn đã bao phủ một nửa tầng 2. Nếu tuyết dừng lại tối nay, ít nhất sẽ cho mọi người một cơ hội thở phào. Nằm trên giường, tôi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau thức dậy, tôi mở điện thoại và kiểm tra nhiệt độ. Nhiệt độ trong phòng lúc này là 3 độ, còn ngoài trời vẫn là trừ 85 độ. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng tôi không phải chịu cái lạnh dưới trừ 70 độ nữa. Tôi xuống giường và kéo rèm cửa, phát hiện tuyết bên ngoài đã dừng lại. Và cuối cùng trời đã sáng. Nhìn thấy tình hình này, lòng tôi bỗng tràn ngập hy vọng. Vì vậy, tôi mở ứng dụng tin tức xem. Theo thống kê sơ bộ của chính phủ, hiện tại, số người chết vì cái lạnh là hơn 30,0 người trên toàn quốc. Đối mặt với dữ liệu này, những bình luận dưới bài viết đều là những lời mắng chửi. Tại sao cứu viện vẫn chưa đến? Tại sao hệ thống sưởi vẫn chưa được khôi phục? Tại sao giờ này điện cũng đã cắt? Nhìn thấy những bình luận này, tôi không thể không nhíu mày. Mặc dù ở đây chưa cắt điện, nhưng nhìn tình hình ở các khu vực khác, có lẽ cắt điện cũng không còn xa nữa. Lúc này Triển Phi cũng đến gần cửa sổ. Tôi thu lại vẻ mặt nghiêm túc, mỉm cười chào anh ấy, chào buổi sáng. Triển Phi, anh nhìn tôi, người đang mỉm cười dưới ánh mặt trời. Trên mặt anh ấy có vẻ hơi ngượng ngùng. Vì vậy, anh ấy ngượng ngùng quay đi, chạy đi cho thêm củi vào lò, để ngọn lửa bùng lên thêm một chút. Gỗ của chúng tôi có thể duy trì được thêm 1 tháng nữa. Nếu đến lúc thời tiết không ấm lại, hoặc cứu viện không đến, chắc là sẽ. Triển Phi dừng lại khi nói đến đây. Đành phó mặc cho số phận thôi. Cô sống thêm 1 ngày là được. Tôi cố gắng làm giọng mình nhẹ nhàng hơn. Anh không sợ chết sao? Nghe anh nói vậy,
Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi có ánh mặt trời, sợ có ích gì đâu. Nếu nó không có tác dụng, tại sao phải để bản thân chìm trong lo lắng? Nói xong, tôi lại nhìn vào Triển Phi. Tôi thường tự nhắc nhở bản thân như vậy. Nghe xong, Triển Phi mỉm cười, cách này hay đấy. Nhưng ngay lúc này, tiếng gõ cửa mạnh mẽ vang lên, lọt vào tai chúng tôi. Đừng động, tôi ra xem. Nói xong, Triển Phi không chờ tôi trả lời, liền bước ra ngoài. Triển Phi ra ngoài, nhìn qua mắt mèo, nhìn thấy hai người đứng ngoài, mặc áo ấm, đội mũ, quàng khăn, đeo khẩu trang. Triển Phi đứng trước cổng hỏi là ai. Và giọng của Triển Phi rõ ràng làm hai người ngoài kia sửng sốt, chỉ thấy một người dáng người hơi cao lớn mở miệng yêu cầu, chị Tiền ở nhà không? 3 đứa trẻ nhà chúng tôi đều bị bệnh. Xin hỏi các bạn có thuốc không? Có thể cho chúng tôi mượn một chút được không? Tôi nghe ra rồi, là hàng xóm ở tầng 16, chính là cặp vợ chồng gặp trong thang máy hôm kia. Không có thuốc, các bạn về đi. Triển Phi trực tiếp từ chối, cầu xin các bạn rồi. Cho chúng tôi chút thuốc đi, 3 đứa trẻ đều bị cảm lạnh rồi. Chúng không chịu nổi nữa rồi, chúng tôi cũng không còn cách nào nên mới phải nhờ vả. Trong lúc này, không có ai khác ngoài hàng xóm. Không còn cách nào khác, người phụ nữ ngoài cửa đang khẩn thiết cầu xin. Lúc này thảm họa mới chỉ vừa bắt đầu, mọi người chưa mất hết nhân tính. Lúc này đến nhờ vả, chắc hẳn là thật sự gặp khó khăn. Tôi nghe thấy cuộc đối thoại ngoài đó, do dự một lúc sau khi xác nhận an toàn cho bản thân. Tôi quyết định giúp họ lần này. Dù sao thì cũng là con của khoa 3, vậy là tôi lấy ra một ít thuốc chống viêm và hạ sốt. Đến trước cửa, mở một cửa sổ nhỏ trên cửa chống trộm, đưa 2 hộp thuốc ra ngoài. Cặp vợ chồng họ nhận thuốc và liên tục cảm ơn. Chị Tiền, cảm ơn chị rất nhiều. Nếu chị cần gì, cứ nói với chúng tôi. Ngoài thức ăn, mọi thứ khác chúng tôi đều có thể cung cấp. Cô vợ nói với đầy lòng biết ơn. Tạm thời không cần. Nói xong tôi đóng cửa sổ chống trộm lại, bước vào trong phòng. Sau khi trở về phòng, Triển Phi vẫn không nói gì. Triển Phi, anh không đồng tình với cách làm của tôi phải không? Vân nói. Triển Phi lắc đầu. Không, hiện tại thảm họa mới chỉ vừa bắt đầu. Nếu chúng ta quá lạnh lùng, sẽ dễ bị oán hận. Khi mọi người hết tiền hết lương thực, chúng ta sẽ dễ dàng trở thành mục tiêu. Thực ra nếu không có anh ở đây, tôi đã không dám đưa thuốc. Giờ họ thấy anh, biết tôi không phải là phụ nữ sống một mình, họ sẽ có sự dè chừng. Cách làm của anh không sai, khi đảm bảo an toàn cho bản thân. Giúp đỡ trong khả năng là lựa chọn đúng đắn. Cảm ơn anh không cần phải cảm ơn tôi. Tất cả ở đây là của anh. Anh có quyền quyết định, và tôi cũng đang nhận ơn từ anh. Triển Phi nói xong rồi không nói gì nữa. Thời gian cứ thế trôi qua trong yên tĩnh suốt 10 mấy ngày. Lúc này nhiệt độ ngoài trời vẫn là trừ 85 độ C. Nhiệt độ này đã duy trì nhiều ngày, không có xu hướng giảm thêm. Và vài ngày trước, điện đã bị cắt. Kèm theo cắt mạng, tôi chẳng còn gì để làm, chỉ có thể dựa vào việc ngủ để giết thời gian. Còn Triển Phi mỗi ngày đều kiểm tra vấn đề an toàn trong nhà, rồi là nấu ăn và dọn dẹp. Giống như đang phục vụ tôi như bà mẹ già vậy. Nếu làm xong những việc này, anh ấy sẽ nằm trên giường đọc sách. Nhưng cảnh đẹp không kéo dài lâu. Vào ngày hôm đó, khi chúng tôi ngồi bên lò sưởi vừa uống cháo vừa trò chuyện, bỗng nhiên nghe thấy âm thanh của khóa cửa ngoài. Triển Phi, anh có nghe thấy tiếng gì không? Tôi nhìn Triển Phi hỏi. Triển Phi nhíu mày nhìn qua khe cửa và nói không ổn. Có thể có người gõ cửa, em ở đây đừng động, anh ra xem thử. Nói xong, Triển Phi cầm một con dao chặt xương đi ra ngoài. Khi anh ấy đến cửa, lại phát hiện khóa cửa đã bị mở. Lúc này ngoài cửa, ngay cả cửa cũng đã bị đẩy ra một khe nhỏ. Khi thấy cửa bị đẩy ra, Triển Phi vội vàng bước tới, một tay đóng cửa lại thật mạnh, rồi lạnh lùng nói, cút ngay. Nhưng ngoài cửa người ta đâu dễ dàng bị đe dọa. Họ cầm rìu và dao, dùng sức đập vào cửa. Họ vừa đập vừa mắng, mở cửa cho tao. Đưa tất cả đồ ăn ra đây. Nếu không, tôi sẽ chém các người. Tôi nghe mọi thứ ngoài cửa từ trong phòng. Cả người tôi đều sợ hãi. Ngoài cửa có mấy người. Dù Triển Phi có giỏi đến đâu cũng không phải đối thủ. Tôi tự buộc mình phải bình tĩnh lại. Sau đó cầm dao chạy đến bên Triển Phi, chuẩn bị cùng anh ấy đối mặt. Không lâu sau, cửa chống trộm dưới sự phá hoại của họ cuối cùng không chịu nổi và bị mở rộng hoàn toàn. Sau đó, thấy 5-6 người cầm vũ khí lao vào chúng tôi. Triển Phi phản ứng rất nhanh, dùng dao chặt xương chém trúng cánh tay một người, rồi nhanh chóng rút một con dao găm trong người, đâm vào người một tên khác. Lúc này, một người cao lớn cầm dao chặt
đập mạnh về phía tôi. Khi thấy có người đập về phía mình, tôi nhắm mắt lại theo phản xạ, vung dao một cách loạn xạ. Nhưng ngay khi dao của đối phương sắp rơi xuống đầu tôi, bỗng nhiên người đó bị ai đó đâm một dao từ phía sau, ngay lập tức ngã xuống đất. Tôi mở mắt ra và nhận ra người đó là ai. Là cặp vợ chồng ở tầng 16. Triển Phi rất mạnh mẽ. Với sự phối hợp của vợ chồng tầng 16 và tôi, chúng tôi đã giải quyết được những người còn lại. Nhưng người đàn ông trong cặp vợ chồng lại bị thương nặng. Chúng tôi vội vàng đưa họ vào trong nhà. Nhưng lúc này, vợ chồng họ cực kỳ yếu ớt. Chẳng bao lâu sau, người đàn ông đã qua đời, còn người phụ nữ thì đang khóc thảm thiết bên cạnh. Cô ấy cố gắng giữ chút lý trí cuối cùng, khóc và kể với chúng tôi: "Chị Tiền, tôi cũng sắp không chịu nổi rồi. Hôm nay vợ chồng chúng tôi là cố gắng chịu đựng đến đây giúp đỡ. Chúng tôi đã bệnh từ lâu, nhà chẳng còn chút thức ăn nào. Xin hãy nhận 3 đứa con của tôi đi. Xin các bạn." Nói rồi, cô ấy bắt đầu ho mạnh. Cô ấy ho rất dữ dội. Đang ho, cô ấy bất ngờ nhổ ra một ngụm máu. Chị Tiền, chị cố gắng thêm chút nữa. Tôi đi tìm thuốc cho chị. Chị yên tâm, 3 đứa trẻ tôi sẽ chăm sóc. Tôi sẽ chăm sóc chúng thật tốt." Triển Phi nghe thấy vậy cũng không dám trì hoãn, lập tức lên tầng 16 để đưa 3 đứa trẻ xuống. Khi tôi tìm được một ít thuốc chống viêm, chị ho, đưa thuốc cho cô ấy. Cô ấy lại từ chối. Cô ấy siết chặt tay tôi không uống. Tiết kiệm cho các bạn, tiết kiệm cho bọn trẻ. Trong khi đó, 3 đứa trẻ vừa vào nhà đã nhìn thấy mẹ như vậy, lập tức chạy tới và khóc thảm thiết. Nhìn thấy vậy, cô ấy nói: các con phải ở yên đây. Nghe lời chị Tiền. Chị ấy sẽ chăm sóc các con." Vừa dứt lời, cô ấy như thể trút bỏ được gánh nặng. Ngất đi. Thấy cô ấy ngất đi, tôi và Triển Phi cũng không biết làm sao. Chúng tôi chỉ có thể để 3 đứa trẻ ở lại bên cạnh mẹ chúng, còn chúng tôi thì đi dọn dẹp những kẻ ngoài cửa. Khi tháo mặt nạ của bọn ác nhân ra, phát hiện ra họ đều là hàng xóm trong tòa nhà này. Có cặp đôi trẻ sống ở đối diện, có chàng trai trẻ sống dưới lầu, có bác trai sống ở tầng 7, còn có chị lớn sống ở tầng 12. Nhưng khi biết nhà tôi có đàn ông, họ vẫn quyết định tấn công tôi. Chắc hẳn họ nghĩ nhà tôi đã hết thức ăn rồi. Triển Phi và tôi nhắc những người đó vào nhà của cặp đôi trẻ đối diện. Trong phòng có một cái chậu kim loại đang đốt gỗ. Vì trong phòng không có thông gió, toàn bộ bức tường đã bị khói đen làm đen. Sau đó chúng tôi kiểm tra nhà này, phát hiện họ không còn thức ăn gì nữa. Không lạ gì họ lại tấn công chúng tôi. Sau đó chúng tôi khóa cửa cầu thang thoát hiểm lại, để ngăn người ở các tầng khác lên. Sau đó tôi trở lại phòng, thấy vợ tôi đang thở yếu ớt trên giường. Tôi ôm chặt 3 đứa trẻ bên giường. Triển Phi thì lấy cháo từ bếp ra và múc cho mỗi đứa một bát. 3 đứa trẻ đó đói và lạnh lắm. Thấy có thức ăn, chúng không quan tâm gì nữa, lập tức ăn một cách tham lam. 3 đứa trẻ khỏe mạnh hơn nhiều so với cha mẹ chúng. Có vẻ như vợ chồng họ đã bảo vệ chúng rất tốt. Nhưng cuối cùng vợ tôi vẫn không thể qua đêm. Khi đêm xuống, cô ấy đã ngừng thở. Triển Phi và tôi đưa cô ấy vào căn nhà đối diện, để cô ấy nằm cạnh chồng mình, để dù họ ra đi cũng không cảm thấy cô đơn. Rồi dùng chăn phủ lên họ. Hoàn tất mọi việc, tôi nằm trên giường nhưng không thể ngủ được. Mọi chuyện xảy ra trong ngày khiến tôi bị ám ảnh tâm lý. Và Triển Phi hình như cảm nhận được sự bất ổn của tôi. Anh ấy thì thầm: Tiền, anh có chuyện muốn nói với em đến đây được không? Tôi nhìn 3 đứa trẻ nằm bên cạnh, cẩn thận bước xuống giường, đi đến bên Triển Phi. Triển Phi nhẹ nhàng nắm tay tôi: đừng lo, mọi chuyện có tôi ở đây rồi. Em có muốn nghe tôi kể về chuyện gia đình tôi không? Lúc này, giọng của Triển Phi thể hiện sự dịu dàng mà tôi chưa từng thấy. Tôi bị anh ấy nắm tay, nhưng không đáp lại, chỉ đứng đờ ra ở đó. Khi tôi 8 tuổi, mẹ tôi đã qua đời. Chưa bao lâu sau, ba tôi dẫn theo bồ về nhà. Kể từ đó, họ không chỉ đánh mắng tôi mà còn giao hết công việc nhà cho tôi. Sau đó tôi cố gắng thi đậu đại học, cuối cùng đã thoát khỏi họ. Ai ngờ sau khi tôi đặt cọc mua nhà, họ lại kéo đến và ở lì trong nhà tôi, cho đến khi xảy ra trận tuyết lớn. Tôi không thể trở về nữa. Người đàn ông đó lại không quan tâm đến sự an nguy của tôi, mà lại thúc giục tôi về, mang vật phẩm cho họ. Lời của Triển Phi đã giúp tôi tỉnh táo lại. Tôi nhìn vào khuôn mặt Triển Phi. Chắc lúc đó anh đã rất đau khổ, phải không? Đúng vậy, tôi đã phải chịu đựng trong đau khổ bao nhiêu năm. Tôi đã vượt qua được. Vì vậy, Tiền, không có gì là không thể vượt qua.
Nói rồi, Triển Phi đặt tay lên trái tim mình. Bởi vì chỉ cần chúng ta giữ thái độ tích cực và kiên trì, mọi chuyện sẽ trở nên tốt đẹp. Vừa nói, Triển Phi đặt tay lên trái tim mình. Chỉ cần chúng ta kiên trì, mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Nghe vậy, tôi không thể kiềm chế được. Tôi chủ động tiến lại gần, ôm lấy Triển Phi. Vậy là chúng tôi sống cùng 3 đứa trẻ trong ngôi nhà nhỏ này. Nhưng giờ đây, chúng tôi 5 người. Nếu không thể chờ cứu viện, chúng tôi có thể chịu đựng được bao lâu nữa? Ban đầu, các đứa trẻ còn rất ngượng ngùng, nhưng dần dần, chúng thấy chúng tôi đối xử tốt với chúng và bỏ đi mọi đề phòng, trở nên ngày càng hoạt bát. Trước đây, tôi và Triển Phi ít khi hoạt động trong ngôi nhà này, vì vậy chúng tôi ăn ít. Nhưng giờ có thêm 3 đứa trẻ, dù chúng tôi có tiết kiệm đến đâu, cũng chỉ có thể trụ được 1 tháng rưỡi nữa. Giờ đã là ngày thứ 33 kể từ khi thảm họa bắt đầu. Nhưng bên ngoài không có một dấu hiệu có sự cứu trợ. 3 đứa trẻ từ khi đến đây đều có sức khỏe không tốt. Có lẽ vì trước đó chúng phải chịu đói và lạnh, chúng trở nên rất dễ bị ốm và sốt. Nhưng may mắn là trong nhà vẫn còn một ít thuốc dự phòng. Dưới sự chăm sóc tỉ mỉ của Triển Phi và tôi, sức khỏe của các đứa trẻ dần dần tốt lên. Thời gian trôi qua rất nhanh, chỉ trong chớp mắt đã trôi qua 1 tháng. Chúng tôi 5 người vẫn sống trong căn nhà nhỏ. Triển Phi cầm một cuốn sách kể chuyện, tạo ra một cảnh tượng yên bình. Ngày mai sẽ là đầu mùa xuân, nhưng nhiệt độ vẫn chưa hề ấm lên chút nào. Nửa tháng sau, chúng tôi đã hết sạch lương thực. Nhưng có một tin vui, nhiệt độ cuối cùng cũng có chút cải thiện. Nhìn ra ngoài cửa sổ, tuyết ngoài trời đã không còn dày như trước. Có thể mơ hồ nhìn thấy nóc xe bị chôn vùi. Vào lúc này, Triển Phi lên tiếng, xe của anh vẫn còn chút thức ăn trong đó. Là mấy thứ công ty phát cho. Nếu lấy những thức ăn đó về, chúng ta có thể sống thêm một thời gian. Nghe thấy lời anh nói, tôi không đồng ý chút nào. Mặc dù nhiệt độ có tăng lên, nhưng ai biết được liệu khi ra ngoài chúng ta có bị chết cóng không? Hơn nữa, chúng ta cũng không thể chắc chắn là sẽ không gặp nguy hiểm khác. Anh không thể mạo hiểm như vậy. Cho dù là chết, chúng ta cũng phải chết cùng nhau. Những ngày tháng khó khăn này, chúng ta đã coi nhau như người thân nhất. Nhưng Triển Phi lại rất cứng đầu, không được. Dù em không ăn, tôi không ăn. 3 đứa trẻ vẫn phải ăn. Dù chỉ có một chút hy vọng sống sót, chúng ta cũng phải kiên trì. Tôi không thể ngăn cản anh, chỉ có thể nhìn anh chuẩn bị ra ngoài. Tôi không thể kiềm chế nữa, lao đến ôm chặt lấy anh. Nước mắt trào ra, tôi nói, Triển Phi, hứa với em là anh nhất định phải quay lại. Anh dịu dàng lau nước mắt của tôi, yên tâm, vì em và bọn trẻ. Tôi sẽ cố gắng hết sức để trở lại. Cuối cùng anh ấy vẫn chuẩn bị ra ngoài, trang bị đầy đủ. Xe của anh ấy đậu ngay trên con đường trước cửa khu chung cư. Tôi đứng trên tầng, cầm kính viễn vọng, theo dõi hành động của anh ấy. Tôi nhìn thấy thân thể Triển Phi dần dần chìm vào tuyết. Anh ấy khó khăn từng bước một đi về phía chiếc xe. Mỗi bước đi thật sự rất gian nan, nhưng anh ấy vẫn kiên trì. Cuối cùng Triển Phi đã đến trước xe. Anh ấy giơ rìu lên, mạnh mẽ chém vào cửa xe. Không biết đã chém bao lâu, cuối cùng cửa xe cũng bị mở. Anh ấy khó khăn đặt thức ăn vào thùng xe, dùng dây thừng buộc chặt thùng, rồi kéo thùng trở lại, từng bước một. Cuối cùng anh ấy đã an toàn vào được hành lang. Nhưng lúc này, tôi có một cảm giác không lành trong lòng. Vì vậy tôi cầm 2 con dao và chạy xuống tầng. Nhưng ngay khi tôi đến hành lang tầng 5, tôi nhìn thấy Triển Phi một tay chống đất, thở hổn hển. Lúc này anh ấy rõ ràng đã kiệt sức, và một tên trong bọn đang cầm dao găm đâm về phía Triển Phi. Thấy vậy, tôi không ngần ngại lao tới chắn trước Triển Phi và đâm dao vào cơ thể của tên đó. Nhưng chưa kịp phản ứng, một tên khác đã cầm dao xông về phía tôi. Tôi nhìn thấy dao xông tới. Tôi vô vọng nhắm mắt lại. Nhưng ngay trong khoảnh khắc nguy cấp, Triển Phi, người trước đó còn yếu ớt, nhanh chóng lấy dao của tôi, chắn trước người tôi, đâm về phía tên đó. Tôi mở mắt. Lúc này, lập tức tôi hỏi, Triển Phi, anh có bị thương không? Triển Phi dường như đã kiệt sức, yếu ớt trả lời, không sao, chúng ta mau đem đồ về thôi. Nói xong, chúng tôi cùng nhau mang thức ăn vào nhà. Nhưng khi chúng tôi vừa đặt hết đồ xuống, Triển Phi đột ngột phun ra một ngụm máu, ngã xuống đất. Thấy vậy, tôi vội vàng lao tới ôm chặt Triển Phi. Triển Phi, không thể nào. Sao lại như vậy, là vừa rồi phải không? Là anh đã thay tôi chắn mũi dao phải không? Tiền, lần này, tôi đoán là không thể bảo vệ em nữa rồi. Tôi ước mình có thể ở bên em đến cuối cùng. Nhưng có vẻ tôi không làm được. Nhưng tôi hy vọng, dù không có tôi, em cũng phải kiên trì sống tiếp. Con người sống còn luôn có hy vọng.
Phải không? Nói xong, anh lại phun một ngụm máu, rồi mãi mãi nhắm mắt lại. Vậy là tôi mãi mãi mất đi Triển Phi. Và tôi không đưa Triển Phi đi, mà để anh ấy nằm trên sofa trong phòng khách. Để anh ấy không cảm thấy cô đơn như trước nữa. Ít nhất, mỗi ngày anh ấy có thể nghe thấy âm thanh của tôi và 3 đứa trẻ. Dựa vào những vật dụng Triển Phi mang về, chúng tôi đã trụ được gần 1 tháng. Cuối cùng, chúng tôi nghe thấy tiếng trực thăng cứu hộ. Tiếng đó như là âm thanh thiên đường, kéo chúng tôi ra khỏi vũng lầy tuyệt vọng. Tôi dẫn 3 đứa trẻ lên mái nhà, cố gắng vẫy tay chào trực thăng. Chúng tôi được cứu và đưa vào thành phố ngầm. Và chính quyền cũng phát đi thông báo. Trận thảm họa lạnh giá này sẽ kéo dài trong nhiều năm. Nhiệt độ mặt đất sẽ duy trì dưới trừ 40 độ C. Nơi ở sẽ lâu dài ở trong thành phố ngầm. Sau khi nghe thông báo, tôi không cảm thấy gì ngoài sự yên lặng. Chỉ lặng lẽ cúi đầu, nhìn vào bức ảnh của Triển Phi trong điện thoại. Dù tôi đã được cứu, nhưng anh ấy sẽ mãi mãi biến mất khỏi thế giới của tôi.